tổ ong rừng đây các bạn. Đen đen này này. Các bạn có thấy ánh đèn của anh Tâm không? Anh Tâm đang gần tiếp cận được tổ ong rồi đấy. Đấy, các bạn thấy không? Đây này, anh Tâm đây này. Đấy. Rồi, ong nó bắt đầu xuống rồi. Mình nghe nó bắt đầu nó xuống tới chỗ mình rồi. Ôi trời, nó xuống tới chỗ mình rồi. Nhưng mà mình cũng ngụy trang rồi. Ôi trời, nó xuống nhiều lắm rồi. Thôi rồi mình tắt đèn thôi. Mình phải tắt đèn đấy các bạn. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi khai thác một tổ ong rừng cực kỳ hung dữ. Chiều hôm qua anh Chiến và anh Tâm cùng một ông anh nữa đi vào rừng lấy, nhưng mà ong nó dữ lắm. Nó vừa leo lên được nửa cây là nó xuống nó cắn. Thì một ông anh ở nhà bị nó cắn sưng mặt, sưng cái mắt á, sưng mặt rồi. Hôm nay không đi được. Cho nên là hôm nay mình sẽ đi theo hai ông anh này để xem là tổ ong này nó hung dữ đến mức nào. Hy vọng là sẽ lấy được. Còn nếu không lấy được thì sẽ chờ tới tối. Lấy tối thì sẽ an toàn hơn. Nhưng mà leo cây thì sẽ vất vả. Đó, thì bây giờ sẽ đi qua bên kia, qua tổ ong. Anh Tâm anh chặt thêm một ít lá luôn để qua bên kia lát nữa bó bột. Cái bó bột thì trong mấy clip trước mình đã nói rồi đó, mục đích là để hun khói. Cái lá để bó bột á thì không phải lá nào mình cũng chặt nhá. Cái này là mình phải chọn cái lá để cho nó có nhiều khói đấy. Chẳng hạn như cái lá cây này. Cây này là cây me té đấy. Anh Tâm. Cây me té. Cái này là bó nó sẽ nhiều khói lắm. Nó đi dọc đường đi thấy cây nào thì chặt luôn. Lát nữa khỏi phải đi tìm kiếm, mất thời gian. Cái quả me té này ăn là ngon lắm này. Nhưng mà mấy cây này ở đây có cái búp này nhưng mà nó hết trái rồi. Đó. Nó hết hạt rồi. Cái búp này là lẻ ra nó sẽ hạt đầy búp luôn. Ăn ngon lắm. Nó bùi bùi á. Giống như là hạt hướng dương ấy. Vừa đi vừa ngửa mặt lên cây xem có tổ nào thì khai thác luôn. Tại vì ong rừng này nó đóng, mình không biết là nó đóng chỗ nào hết á. Từ khu rừng già này là mình cứ đi vậy thôi. Lẽ ra là mỗi anh em sẽ chia ra mỗi hướng. Ví dụ cái mái rừng như thế này thì một anh đi hướng này, một anh đi hướng này, một anh đi hướng này, tức là trỏ ra 3 hướng. Nhưng mà vì hôm nay mục đích là đi lấy cái tổ ong hôm qua, cho nên là đi chung với nhau thôi. Đi tìm kiếm ong ở những khu rừng già như thế này là đi nó đỡ vất vả hơn. Tại vì cây nó to đó, mình không có phải chui lùi nhiều. Còn mấy cái rừng mà cây nứa nhiều á, nó dập xuống á, đi cực kỳ vất vả. Ong rừng ở quê mình thì nói là nhiều thì rất là nhiều, nhưng mà cũng không phải nhiều tới mức là cứ đi vào rừng là thấy ngay đâu. Mà cũng phải đòi hỏi phải có kinh nghiệm để tìm kiếm đấy. Tức là bước đầu tiên phải ngồi ở dưới khe suối đó, mình theo dõi con ong nó xuống lấy nước mang về tổ, rồi mình xác định cái hướng bay của nó, rồi sau đó mới đi tìm. Mà đi tìm thì cũng phải có kinh nghiệm, đi là phải vừa xác định những cái mái rừng mà nó hơi xéo xéo ấy. Tức là anh em đi rừng thì quen cái chỗ mà con ong nó thường làm tổ rồi. Và đi thì phải ngước mắt ở trên cây ấy, trên cao đấy. Vừa đi vừa tìm ong. Vì tổ ong này là anh em thấy sẵn từ trước rồi, cho nên là mình không có quay cái giai đoạn theo dõi con ong lên nước. Theo ngôn ngữ đi ong của anh em là tìm cái bàn ăn của con ong đấy. Hôm sau mình sẽ quay lại chi tiết hơn để cho các bạn xem. Cũng mệt đấy nhỉ. Trời nắng đi mệt. Đi một lúc ngồi thở luôn. Hả? Cái đoạn rừng này nó bị lở đâm ra là rất là khó đi, không có đường đi luôn. Đó, toàn là dây chạc không.
đi trong rừng già đó là đi sướng nhất thôi, cây cao to, mình không có phải xẻ đường hay là bươn chạy gì hết, cứ đi thôi. Còn đi cái rừng dập dập như thế này là vất vả. Đây là dưới này là một cái sai này, đó, dưới này cái sai dưới này này. Ở những cái trẹt trẹt như thế này là nhiều ong làm tổ lắm này. Khó nhỉ, đi ghét nhất là đi rừng mà gặp những cái chỗ nó lở như thế này đó, đi cực kỳ khó khăn. Thôi mình tắt máy để mình vượt qua cái chỗ này đó. Đó, chứ cầm máy là không may mà rớt một phát xuống đây là xong luôn đấy. Ở đây có mấy cái hang ghê nhỉ. Rồi, mấy tảng đá khổng lồ này. Mấy hang này chắc tối có mấy con thú nó ngủ đây quá. Nghe không? Mấy hang gớm quanh tâm à? Ong à? Đúng, ong không có hại đâu. Nghe không? Mấy cái hang ghê thiệt đấy chứ. Hả? Thấy tổ ong à? Mấy anh em đi rừng này tinh mắt lắm. Chỉ cần liếc liếc ấy là thấy tổ ong liền. Ổ thứ hai à hay là? Ổ đầu, thứ hai. Ổ thứ hai à? Anh em vừa thấy một tổ thứ hai ở trên này. Tức là mục đích hôm nay là đi thấy lấy tổ hôm qua, nhưng mà trên đường đi là tiếp tục thấy một tổ lên kia, nhưng mà cao quá mình nhìn không thấy được đâu. Ở trên này này, đó, chỗ đen đen này này, cao lắm. Có lấy không? Không. Cao à? Cao quá. Mấy anh em đi rừng không phải gặp tổ nào không lấy đâu. Ong non là không lấy này, rồi ong mà cao quá cũng không lấy này, vì leo lên nguy hiểm lắm. Đẹp lắm. Cái gì? Phong lan á? Ông anh vừa thấy được một bụi phong lan quế ở trên này này, cây này này, nhưng mà cũng hơi cao đấy. Ngồi nghỉ khe suối này tí xíu đi. Đi rừng chỉ thích lồi mấy khe suối như thế này thôi, mát lắm. Có lấy phong lan không? Lấy á? Anh em đi rừng như thế này gặp cái gì lấy cái đó. Có phong lan thì lấy phong lan luôn. Sau nhiều giờ vượt đường rừng thì anh em đã tới được Trần Đìa hôm qua đây. Hôm qua ba anh em lấy tổ ong này mà bị nó cắn này. Đó, anh em đã đầy sẵn rồi này. Ổ này cao lắm. Đấy, thấy không? Tích ở trên kia mà. Hôm qua đang leo lên được nửa cây thì con ong nó xuống nó đuổi nó đốt. Hôm nay không biết có lấy được không, nếu không lấy được thì phải chờ tối lấy. Mình dẫn mọi người đi xuống vị trí ở dưới kia, xem có thấy tổ ong hay không nhá, chứ đứng ở dưới gốc này không thấy đâu, tổ ong cao lắm. Bây giờ để mình cho các bạn thấy tổ ong nhá. Lại ra thì chặt mấy cây chuối này thì thấy rõ hơn, nhưng mà sợ lắm, sợ bị động. Đồng hơn cọng ấy. Tổ ong đây các bạn này, chỗ đen đen này này. Đấy. Để mình zoom lại sát cho các bạn thấy nhá. Vì không dám chặt mấy cây chuối này. Chặt thì các bạn để thấy rõ hơn. Nhưng mà ong này cực dữ luôn, mình chặt là đồng đấy, nó xuống nó cắn chết đấy. Hôm qua nó đốt cho một anh phải sức mặt nằm ở nhà rồi, bị sốt luôn rồi. Đấy. Ổ to lắm. Để lấy được tổ ong cao như thế này á thì đầu tiên là chúng ta phải thắt đầy. Thắt đầy đây. Việc thắt đầy này cực kỳ quan trọng đấy. Thắt phải chắc chắn để khi leo lên thì yên tâm lấy ong. Chúng ta sẽ chặt một cây nhỏ như thế này, rồi lấy dây thắt vào cây lớn, để lát nữa thì cầm cái này leo lên. Đấy, thắt đầy. Hôm qua anh em đã thắt được 3 đầy rồi, 3 rống rồi.
mới thắt được nửa cây thì bị ong đuổi. Bây giờ tiếp tục làm công việc hôm qua, đày lên thêm một rống nữa mới tới được tổ ong. Với những tổ ong dữ như thế này á, thì mình phải làm rất là nhẹ nhàng, không có thể nói chuyện rầm rầm rồi làm chặt cây đồng ấy, là nó xuống nó cắn đấy, nó đốt đấy. Hay là một buồng đây đấy. Một lần đây ăn nó xuống tiếp quá. Bây giờ ông anh sẽ ngụy trang bằng cái mũ lưới này để phòng con ong nó đốt vào mặt. Con ong nó khôn lắm, một là nó đốt vào mặt, hai là nó đốt vào mấy cái ngón tay đấy. Đến lúc đó là ngón tay của mình nó cứng luôn, mình không có thể bám được vào cây đâu. Với những tổ ong bình thường thì không phải mặc áo mưa như thế này đâu, nhưng vì tổ ong này nó dữ quá, phải mặc thêm một cái áo mưa nữa cho nó yên tâm. Nếu bây giờ lên mà ong dữ á, thì sẽ chờ tới tối, lấy vào buổi tối thôi. Nếu dữ như hôm qua thì thua rồi. Hôm qua nó đốt cho ông anh ở nhà sưng hết mặt mày, về bị sốt rét luôn mà. Cây này cũng khá bự đấy, cao lắm đấy. Lát nữa mình sẽ đứng ở dưới gốc cây này, mình quay cho các bạn xem anh Tâm leo lên như thế nào. Mình dù đứng ở dưới cây nhưng cũng phải ngụy trang thật cẩn thận đấy, vì con ong mà nó đã xuống tới đây là nó đuổi không có đường chạy đâu. Để mình cho các bạn thấy mình ngụy trang như thế nào nhá. Xin chào các bạn. Đây là mình ngụy trang bằng cái mũ lưới này đây. Mình ngụy trang như thế này để đứng ở dưới quay yên tâm hơn. Đó. Ở dưới thì mặc đồ áo bình thường thôi. Các bạn là mình ngụy trang cho khỏi nó cắn vào cái mặt mình này. Cắn vào đây là nguy hiểm lắm. Đó, thì ông anh đã leo lên để thắt thêm mấy cái đày rồi. Lát nữa bó đuốc xong thì sẽ leo lên lấy. Ông anh vừa leo lên để thắt đày nhưng mà ong nó dữ lắm, nó xuống rồi. Bây giờ mình phải chạy thôi. Ông anh bị đuổi bên kia rồi. Thôi mình với anh Chiến chạy thôi. Ông này dữ lắm, mới leo lên để thắt đày, chưa leo lên tới ổ đâu. Nhưng mà nó vù xuống cả tổ, nó cắn rồi. Chắc đi lấy ong không mấy khi gặp những tổ ong dữ như thế này đâu. Mình với ông anh chạy cả 100 mét rồi nhưng mà con ong nó có theo. Các bạn có nghe nó kêu không? Chạy xa xa xíu cho nó yên tâm. Hai anh em đã chạy cả mấy trăm mét rồi nhưng mà con ong nó vẫn cứ theo. Chỉ còn 1-2 con theo thôi. Bây giờ không đi nữa đâu, mệt lắm này, ngồi một chỗ thôi. Có con nào tới thì lấy cái lá này đập thôi. Ong ghê thật đấy, chưa leo lên lấy mà nó đã rượt cắn rồi, rượt đốt rồi. Sau một lúc bị ong đuổi, ba anh em chạy 3 hướng lạc nhau. Bây giờ chạy lên đến đây rồi. Thì bây giờ không lấy được rồi, tổ ong này nó dữ quá. Bây giờ chờ tới tối, may ra thì mới dám lấy thôi. Còn bây giờ là xin thua. Ong nó đuổi không ạ. Anh Tâm lúc này leo lên cây đấy, nó đuổi dữ nhất đấy. Còn mình với anh Chiến đây thì chạy được, có 2-3 con theo thôi. Có bị cắm phát nào không? Cầm 4-5 phát. Đơn gì hả? Còn tán thôi gì. Bà quán đi đâu cùng quê. Bà quán là căng thẳng nữa. Ong hôm qua nó đuổi dữ hơn. Tổ ong nó dưới kia các bạn này, ở dưới này này. Ba anh em vừa mới chạy được lên tới đây đó. Xin chào tất cả các bạn. Sau hơn 3 giờ đồng hồ anh em ngồi phục kích chờ cho trời tối để
đi báo thù đợt 2. Hôm qua nó đốt cho ông anh một phát sưng hết mặt mày, sốt rét luôn. Và ông anh Tâm đây lúc chiều mới leo lên cây cũng bị nó đốt cho mấy phát vào cổ ấy. Thì lấy 7 ngày không lấy được thì anh em chờ cho trời tối để leo lên cây lấy. Bây giờ sẽ đi xuống dưới cây có tổ ong ấy, hy vọng là sẽ lấy được tổ ong này. Gọi là báo thù lần 2 đấy. Anh Chiến thì đi xuống giết trước rồi. Rồi đi tiếp nhá. Ba anh em đã tới được tổ ong lúc chiều đấy rồi các bạn. Đây là cái cây nó làm tổ đây. Thì bây giờ sẽ chuẩn bị dây và một cây rống kia, cây rống nhỏ nhỏ đó, đưa lên đày thêm một rống nữa rồi mới lấy được ong. Tổ ong này tương đối cao đấy, phải 4 rống. Không biết là lần báo thù thứ 2 này có thành công hay không. Lúc chiều nó đuổi cho ba anh em chạy toán loạn. Mà sao buổi tối này nó ngủ hay sao ta? Tối này nó không xuống. Đói bụng lắm rồi. Rồi chờ từ chiều tới giờ, chờ cho được tới tối để lấy để về thôi. Hả? Cây cao lắm luôn đấy. Đấy các bạn thấy không? 25 mét. 25 mét à? 25 mét. Cây này cao phải 25 mét đấy các bạn. Đã đầy 3 rống rồi, bây giờ phải thêm một rống nữa. Thêm một cái rống nữa mới tiếp cận được tổ ong. Đấy, các bạn thấy cái rống này nó dài là biết cây này cao cỡ nào rồi đấy. Đấy. Trời tối cho nên là quay không được cho rõ lắm. Sau khi đã đầy xong thì bây giờ sẽ leo lên lấy tổ ong. Và việc đầu tiên là phải ngụy trang thật kỹ để kéo con ong nó chui vào. Con ong nó mà chui được vào trong người là chết đấy. Đổi cái mũ lưới này vào thì hơi nóng tí xíu nhưng mà yên tâm hơn. Đó. Bây giờ anh Tâm sẽ leo lên. Nhiều khi dòi đèn này, con ong nó lóa mắt nó lại không biết đường lao vào ấy chứ. Rồi châm đuốc lên rồi leo lên cây thôi. Lấy bình tĩnh nhá, từ từ mà lấy. Nó cắn cái nào thì cho nó cắn, túc tắc mà làm thôi. Đó, cái bó đuốc đấy các bạn này. Cái bó đuốc này là bó lúc chiều đấy, nhưng mà không lấy được, bây giờ mới lấy đây. Cái bó đuốc này thì trong mấy cái clip trước mình đã nói rồi, ở trong củi khô, còn ở ngoài là lá cây tươi. Mình mục đích là để cho nó tạo khói và nó an toàn khi lấy ong, không có bị sợ bị cháy rừng gì hết. Rồi bây giờ anh Tâm sẽ đeo cái bó bột này rồi leo lên cây. Tắt đuốc à? Ồ, tắt trên này lên trên kia mà tắt bó bột này là nó cắn chết đấy. Rồi, ở trong ba lô này là bao gồm cái bài đó để đựng mật đó. Mình lên mình sẽ treo ba lô ở trên cây á, sau đó mình lấy cái bài ra mình hốt mật xong rồi bỏ vào ba lô, sau đó mang xuống thôi. Đấy, các bạn thấy không, khói ngùn ngụt luôn đấy. Bó bột này phải có kinh nghiệm đấy, mình phải chọn lá cây đúng rồi là bó không được chặt cũng không được lỏng thì khói mới nhiều. Đó, bây giờ anh Tâm sẽ leo lên.
Bây giờ anh Chiến sẽ đứng ở đây, còn mình sẽ đi tìm một vị trí thuận lợi hơn để quay cận cảnh cái tổ ong rừng và quay cho các bạn thấy anh Tâm lấy mật như thế nào nhá. Đấy, tổ ong rừng đây các bạn. Đen đen này này. Các bạn có thấy ánh đèn của anh Tâm không? Anh Tâm đang gần tiếp cận được tổ ong rồi đấy. Đấy, các bạn thấy không? Đây này, anh Tâm đây này. Đấy. Rồi, ong nó bắt đầu xuống rồi. Mình nghe nó bắt đầu nó xuống tới chỗ mình rồi. Ôi trời, nó xuống tới chỗ mình rồi. Nhưng mà mình cũng ngụy trang rồi. Ôi trời. Nó xuống nhiều lắm rồi. Bây rồi mình tắt đèn thôi. Mình phải tắt đèn đấy các bạn. Mình vừa để cái đèn nó cách mình khoảng tầm 1 mét để đánh lạc hướng con ong. Này, có một con ong nó chui vào trong cái mũ của mình rồi. Mình phải diệt con ong này mới được. Rồi nó cắn chết. Đấy, mình để cái đèn pin ở chỗ kia để đánh lạc hướng nó. Còn mình lùi xa nó khoảng tầm 1 mét đấy. Nhưng mà mấy con ong này nó khôn lắm. Các bạn thấy không? Mình đứng ở dưới gốc cây mà nó còn xuống đấy. Nó thấy ánh đèn là nó xuống. Ui trời. Cắn vào tay liên tục rồi các bạn ạ. Đấy, các bạn thấy không? Ong nhiều lắm này. Bây giờ làm sao mà lại lấy được cái đèn kia đi đây? Đánh lừa nó bây giờ lấy được cái đèn là cũng vất vả lắm đây. Qua đó là nó cắn chết đấy. Bị cắn mấy phát vào ngón tay ở đau quá. Mấy con ong này mày ngu lắm, mày bị ông lừa rồi. Ông bỏ đèn cho chúng mày lại thôi. Ông không có ở đó đâu. Tâm ơi, anh xuống chưa? Xuống chưa? Ong nhiều lắm các bạn ạ. Nó xuống nhiều lắm. Anh Tâm đã lấy được mật xuống đây rồi các bạn này. Nãy giờ mình không có dám bật cái đèn lên. Bật đèn lên là nó lại nhiều lắm. Đây này các bạn có thấy ong nó bay không? Chỉ cần có ánh đèn là nó bay lại đầy luôn. Đấy, kể đi. Mình xuống quay cho các bạn xem. Chứ đứng trên này sờ thì không quay được cái gì hết á. Anh Tâm đây này. Hả? Còn nó mặc cái cớ nào. Các bạn thấy không? Ong bay nhiều lắm. Lấy được ong xong mà hai anh em leo lên cái dốc mệt lắm này. Anh Tâm vừa leo lên cây xuống đang mệt. Thế là phải tiếp tục leo dốc. Leo giữa cánh rừng già bạt ngàn như thế này. Đi rừng sợ nhất là dòi ánh đèn như thế này các bác này. Ở trong rừng này có một loài rắn gì mà có ánh sáng là nó cứ theo à? Anh Tâm biết rắn gì không anh Tâm? Rắn cò đấy. Rắn cò hả? Nó đi theo đúng không? Nó đi theo người, nó cắm. Chỗ ánh đèn là nó đi theo, nó cắm. Mệt thật đấy. Tổ này được 5 lít không? Được khoảng 5 lít. 5 lít thì ngon rồi, đáng cái công lấy ấy. 2 ngày. Đi báo thù 2 ngày mới xong. Rồi anh đi. Rồi tiếp tục lên đường thôi. Cuối cùng cũng lên được trên bằng rồi. Bây giờ mở mật ra xem thế nào. Anh Tâm, lấy cho mở cái đèn anh Tâm. Cho sáng sáng đi đèn. Một tổ ong mà ba anh em phải làm mất 2 ngày đấy. 2 ngày mới lấy được. Là thế lại còn 2 anh em bị cắn này chứ. Các bạn cũng thấy rồi đấy. Để có được giọt mật rừng thơm ngon tới người tiêu dùng thì các anh em đi rừng cũng phải đổ ra rất là nhiều mồ hôi đấy. Thậm chí là đổ cả máu luôn đấy. Lợi gì Mệt. Tổ ong này chắc cũng tầm được khoảng 4-5 lít thôi. Không có nhiều đâu. Tổ thì to đấy. Đây này, con ong này.
Đấy, mày đấy, mày cắn anh em tụi tao túi bùi rồi. Đẻ nè, thúi rồi. Đâu, bắt con coi nào. Đây là chiến lợi phẩm của ba anh em đây các bạn. 2 ngày đấy. 2 ngày mới chinh chiến lấy được tổ ong này. Rồi bây giờ sẽ lên đường đi về nhà và sáng mai mình sẽ bắt tổ ong này, giới thiệu chi tiết về tổ ong này cho các bạn xem nhé. Rồi xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Rồi chúc các bạn buổi tối ngủ ngon nhá. Bây giờ cũng là 10 giờ đêm rồi đấy. Rồi cột lại và đi về thôi. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ vớt tổ ong mật tối hôm qua đi lấy. Hôm qua về khuya quá và vừa mệt nữa, cho nên là sáng nay mình mới bắt. Đây là chiến lợi phẩm hôm qua đây. Tổ này thì chắc tầm khoảng được 4 lít thôi. Bây giờ mình sẽ đổ cái tổ này ra cái thau này rồi vắt nhé. Mình đã đổ mật ong ra cái thau này đây rồi đấy các bạn. Thì trước khi vắt mật thì việc đầu tiên là chúng ta phải nhặt hết thật sạch những con ong ong già đấy, ong thở đấy, nó còn dính ở trên cái bọng mật này. Thì nếu mình không có nhặt sạch mấy cái này là khi vắt mật á, nó sẽ nhanh hư mật lắm. Đó, chúng ta sẽ gỡ cái con ong này ra đi. Đó, gỡ sạch, gỡ hết. Đây là những chú ong thở quả cảm đây, chết không chịu đầu hàng đây, bám giết lấy tổ luôn đây. Cái này không biết là ông chúa nó có phong cho là liệt sĩ hy sinh không nữa đây. Mấy ông này cái tối dữ lắm đấy, nó đuổi cho mấy anh em mình chạy tung tóe hết. Đó, chúng ta cứ phải nhặt hết sạch con này. Đó, thì các bạn cũng thấy đó, cái bọng của mật ong rừng nó không giống như là mật ong nuôi đâu. Mật ong nuôi là nó thành từng mảng, còn mật ong rừng là nó thành từng cục như thế này. Theo ngôn ngữ của anh em đi lấy ong rừng á, gọi là cái trúc mít đấy. Nhìn rất là hấp dẫn. Bắt mật ong rừng này thú vị lắm các bạn ạ, thơm lắm. Mình vừa vắt thích thì vừa lấy nhai luôn, nhai cái sáp này này, nó giống như là nhai kẹo cao su á, vừa ngọt thanh mát vừa thơm. Đấy, gỡ hết sạch con ra. Cũng là ong rừng nhưng mà nếu mà nhiều người không có kinh nghiệm là mật nó sẽ nhanh hư và mật không có chất lượng đâu. Ví dụ như lúc mà chúng ta vừa lấy mật trên cây xuống á, là phải tìm chỗ nào đó mà không có con ong nó đuổi theo á, rồi mình nhặt hết cái phấn hoa đi, nhặt hết cái phần con non ra đi, không có để hòa lẫn ở trong cái bọng mật này. Khi mang về nhà là nó sẽ hòa tan với mật và sẽ khiến cho mật bị hư. Cho nên là không phải mật ong rừng nào cũng chất lượng đâu. Nếu như gặp người không có kinh nghiệm thì có mật ong rừng thì cũng không có ngon đâu. Mình đã nhặt ra sạch hết phần con non rồi các bạn. Chỉ còn lại cái bầu mật này thôi. Bây giờ chúng ta sẽ vắt cái bầu mật này thôi. Vắt mật thì đơn giản thôi, chúng ta cứ cho nó nằm lọt trong lòng bàn tay rồi bảo cho mật nó chảy ra thôi. Đó. Hồi nhỏ cứ mỗi chiều là cứ tới mấy nhà người đi ong á, chờ người ta lấy mật về vắt rồi mình nhai cái cục sáp này này. Nhai cục sáp này thơm lắm, ăn cực ngon luôn. Bây giờ mình uống cái thìa mật ong á thì nó lại không có ngon, nhưng mà mình nhai cái này này là nó ngon. Vì cái này trong này còn một ít mật,
Còn mình uống nguyên cả thìa thì nó sặc đấy. Đó, cứ bắt vậy thôi. Thì bạn nào muốn lấy nguyên tổ về tự vắt giống như mình thế này á thì mình sẽ để nguyên cái bỏng mật hôm qua mà lấy từ trên cây xuống á, mình sẽ đóng gói rồi gửi tới tận nhà cho các bạn, và các bạn về tự vắt giống như mình làm từ nãy giờ đấy. Nhặt hết phần con non rồi con già, phấn hoa, nhặt sạch hết, sau đó mới vắt. Này, tay mình khi tối đi rừng này bị gai nó đâm á, bị ong chích 2 cái vào ngón tay. Thơm lắm các bạn, ở trong rừng này cực thơm luôn, rất là hấp dẫn. Đó, bây giờ mình sẽ vắt và đóng vào thành từng chai. Vắt mật ong là toàn là thích ăn những miếng như thế này các bạn này. Đó, mình vắt một ít mật cho nó đỡ ngọt đi, còn lại một ít như thế này. Đó, thấy không? Ăn ngon lắm. Rồi mình sẽ thử miếng nha. Xin mời các bạn nhé. Thơm lắm các bạn ạ. Mình vắt một thế này là ngào ngạt rồi, còn khi mà mình bỏ vào trong miệng nhai á thì nó nồng lên mùi đã lắm. Ngon thật đó. Làm thêm miếng nữa đi. Ngon lắm. Rồi, xin mời các bạn. Thì cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng với mình trong ngày hôm qua tới giờ nhé. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Nếu thấy kênh của mình thú vị thì hãy bấm nút like, share và subscribe ủng hộ cho kênh của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video thú vị sắp tới. Xin chào ạ.